Trong video hôm nay á, mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái tính năng rất là hay luôn mà các bạn làm cấp cách nào cũng sử dụng hết. Đó là tính năng đồng bộ video đó các bạn. Rồi đi vào thực tế xíu nhé. Thì bình thường ấy, khi mà các bạn làm video ấy thì việc đầu tiên của các bạn là tạo kịch bản này, rồi tạo file lời thoại này, rồi sau đó các bạn tạo phân cảnh, sau đó ném lên những cái phần mềm như là những cái trang như là Eleven Labs này hoặc là Minimax này, các bạn tạo vôi. Rồi sau đó các bạn download về và kéo vào trong cấp cách. Thì ở đây á, thì các bạn đi theo hai hướng. Một á, là các bạn có thể tạo ra một cái file audio dài hoàn chỉnh luôn, ví dụ như một cái file audio như thế này đấy, rồi sau đó các bạn tạo ra từng cái scene, một cái phần minh họa như thế này, rồi sau đó các bạn nhìn vào trong kịch bản và các bạn dò tìm đến cái vị trí mà các bạn ngắt lời thoại đó các bạn, và các bạn kéo cái phần minh họa đến cái vị trí đó. Thì cứ lặp lại như vậy để các bạn khớp cái phần audio với cái phần minh họa. Thì cái thao tác này cực kỳ là lâu luôn các bạn. Một cái hướng thứ hai á, mà các bạn giúp tiết kiệm thời gian hơn này, các bạn tạo ra những cái mình sẽ mở một dự án này, các bạn sẽ tạo ra những cái đoạn audio ngắn như thế này. Mỗi đoạn audio sẽ là một cái phân cảnh, rồi cái nhiệm vụ của mình đó chỉ là mình tạo cái phần minh họa tương ứng với phân cảnh đó, rồi sau đó mình kéo vào trong cấp cách và mình khớp từng cái phần đoạn audio với từng cái phần minh họa như thế này. Ở đây á, thì các bạn nhìn nó ít cái phần minh họa nên các bạn thấy là nó sẽ làm nhanh đấy, nhưng mà một cái file audio dài, một cái project dự án nó dài, có thể là 30 phút 45 phút hoặc là 1 tiếng đi, thì các bạn kéo rất là nhiều, nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian. Thì cái tính năng là đồng bộ video ấy, nó ra đời để giúp bạn giải quyết được cái bài toán đó ha. Thì trong cái tính năng đồng bộ này gồm có 4 cái tab nhỏ này. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn sử dụng từng tab và cái trường hợp để chúng ta áp dụng ha. Nếu mà các bạn thấy video hữu ích ấy, hãy cho mình nút like cũng như là đăng ký kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình ha. Thì đầu tiên ấy, chúng ta đi vào cái tab là Match Footage to Audio này. Thì đây là cái tab để chúng ta khớp từng cái đoạn minh họa với từng cái audio. Đấy, như các bạn đã thấy rồi đấy. Thì nó sẽ khớp từng cái đoạn audio này với cái phần minh họa này. Thì bình thường các bạn khi tạo audio này, tạo hình phần minh họa xong ấy thì nó sẽ không khớp liền đâu. Nó sẽ có thể là phần minh họa nó ngắn hơn hoặc là phần minh họa nó dài hơn. Thì khi các bạn chọn cái tính năng này rồi các bạn chọn những cái project mà các bạn áp dụng này. Đấy, sau đó các bạn thiết lập ở đây một xíu. Thì những cái phần thiết lập này ấy, các bạn có thể đọc. Rồi ở đây mình sẽ làm một vài ví dụ cho các bạn xem ha. Thì trước khi mà áp dụng lên cái project mà các bạn muốn ấy, thì các bạn nhớ là trên cấp cách này các bạn cần phải đóng cái project đó đi ha. Rồi sau đó các bạn sẽ chọn những cái project các bạn cần áp dụng này. Ví dụ mình chọn 4 project đây ha. Rồi trên cái tab là Make Footage to Audio này thì mình sẽ chọn cái tính năng là nói 11, nghĩa là một cái phần audio nó sẽ nối với một cái phần footage này. Đấy, và nó sẽ khớp. Sau đó mình sẽ bấm nút Run. Ở đây ấy, mình đã kích hoạt cái tính năng là tự động backup này, có nghĩa là khi mà nó áp dụng nó sẽ tạo ra một cái bản backup trước đó, để sau này ví dụ như các bạn muốn trở lại cái phiên bản trước đó đấy, thì các bạn có thể bấm vào nút backup này và các bạn chọn lại đúng cái trạng thái mà bạn muốn trở về đấy. Rồi sau khi mà các bạn áp dụng ấy thì các bạn có thể mở cái project lên và các bạn kiểm tra. Đây các bạn thấy không? Lúc này nó đã khớp từng cái đoạn audio với cái phần minh họa rồi này. Đây là những cái project mình ví dụ thôi. Thì trong thực tế các bạn làm video thì cái độ dài của video nó khá là dài và có nhiều cái đoạn minh họa và nhiều cái đoạn audio. Thì cái số lượng nó lớn nên các bạn làm tay nó rất là lâu. Cái tính năng này các bạn chỉ cần chọn project rồi các bạn bấm Run là nó chạy thôi. Ở đây mình giải thích luôn những cái phần tùy chọn này ha. Thứ nhất là cái phần Slow Down Footage to Make Longer Audio này. Cái tính năng này á, để áp dụng một cái trường hợp khi mà cái footage của mình á, nó ngắn hơn cái audio thì lúc này nó sẽ làm chậm cái footage của mình lại để nó khớp với cái audio. Còn cái trường hợp thứ hai á, là cái trường hợp ngược lại, khi mà cái footage của mình, cái phần minh họa của mình nó dài hơn cái audio thì thay vì đây ví dụ như thế này, ví dụ như cái phần footage của mình nó dài hơn cái đoạn audio như thế này đi, thì thay vì nó ngắn lại đúng không, có nghĩa là nó kéo ngắn lại như thế này thôi, thì thay vì làm như vậy thì nó sẽ làm nhanh cái video lên. Nếu mà cái này là video nha, đây là hình ảnh rồi, nếu mà cái này video thì nó sẽ làm nhanh cái video lên để nó khớp với cái phần audio. Đây là cái trường hợp, đây là cái phần tùy chọn thứ hai. Còn cái phần turn off main track manage này thì là cái phần hoặc cái phần turn off linkage này.
Thì đây là hai cái phần trong cái nút này nè các bạn. Khi mà nó apply á, thì nó sẽ tự động nó tắt cái này đi, để tránh những cái trường hợp mà khi mà các bạn cố tình các bạn để những cái video nó cách xa như thế này này, nếu mà các bạn bật cái này lên á, thì nó tự động nó làm với nhau các bạn. Nên là cái việc mà chúng ta bật cái này lên ấy, nó sẽ tự động tắt ha, tự động tắt hai cái tùy chọn này đi. Đây các bạn, tự động tắt hai cái này đi ha. Rồi, đấy là cái tính năng Make Footage to Audio này. Tiếp theo là chúng ta sẽ chuyển qua cái tính năng là Make Footage to Subtitle. Thì trường hợp áp dụng của nó ấy, là khi mà chúng ta muốn khớp cái phần minh họa với cái phần phụ đề đó các bạn. Ví dụ mình đây, ví dụ mình muốn khớp từng cái phần minh họa này với từng cái chuỗi phụ đề như thế này. Đấy, thì thay vì mình kéo tay như thế này, thì thay vì mình kéo tay như này rất là lâu đúng không các bạn? Mình chỉ cần cơ bản mình chọn cái project thôi, trong ứng dụng mình này, mình chọn những cái project của mình này, mình ứng dụng lên trên những cái project mình đã chọn luôn ha. Rồi sau đó mình bấm nút, mình chọn cái tùy chọn là From in Project này, có nghĩa là nó sẽ sử dụng cái phần phụ đề trong cái project của mình luôn. Còn các bạn mà các bạn có cái file phụ đề ở ngoài ấy, các bạn không muốn nhập vào trong cái project, các bạn chỉ muốn đồng bộ cái file phụ đề ở ngoài với những cái phần minh họa trong cái project thôi. Đấy, thì các bạn có thể chọn tùy chọn thứ hai. Ví dụ mình chọn thứ nhất này, rồi sau đó mình bấm nút Run này. Rồi sau đó mình mở project lên. Các bạn thấy không? Thì do cái file phụ đề của mình ấy, những cái segment phụ đề nó có một cái khoảng cách với nhau, nên mà khi đồng bộ nó sẽ có những cái khoảng đen như thế này ha các bạn. Thì khi mà các bạn chọn cái chế độ đồng bộ với phụ đề ấy, thì cái file phụ đề các bạn ấy, tất nhiên là cái file phụ đề các bạn, những cái đoạn phụ đề này nó phải sát với nhau ha, để khi mà nó đồng bộ xong đấy thì nó sẽ không tạo ra những cái khoảng đen này. Rồi bây giờ mình sẽ làm ở cái chế độ thứ hai ha. Thì bây giờ ở chế độ thứ hai này cần phải import cái file SRT đấy, thì nên mình chọn hai cái dự án thôi. Rồi sau đó mình sẽ nhập cái file SRT này. Ở đây mình chọn bừa một cái file SRT nào đó đi ha. Chọn rồi bây giờ mình chọn file này đi. Ở đây mình sẽ chọn cái file khác đi. Rồi sau đó bạn OK này, sau đó các bạn bấm Run, thì lúc này nó sẽ đồng bộ theo cái file SRT mà các bạn nhập vào ha. Các bạn mở lên này, đây các bạn thấy không, thì lúc này nó sẽ không đồng bộ theo cái SRT bên trong cái dự án, mà nó sẽ đồng bộ theo cái file SRT bên ngoài. Thì cái file SRT lúc nãy là mình nhập từ cái nào nhỉ, introvert đúng không, mình kéo thử vào trong đây coi xem nó khớp hay không. Đây các bạn thấy không, nó khớp với cái file mà mình đã nhập lúc nãy đấy, mà mình áp dụng nhưng mà mình áp dụng thôi, nhưng mà không import vào trong cái dự án CapCut ha. Rồi mình xóa đi. Rồi tiếp theo mình sẽ chuyển qua cái tab Audio to Subtitle này, thì cái chức năng của nó cũng giống như là cái tab mình vừa tìm hiểu thôi. Thay vì nó làm với cái phần footage là cái phần minh họa đấy, thì bây giờ nó làm với cái phần audio, nó sẽ nói mỗi cái đoạn audio với cái phần phụ đề ha. Cái này thì nó tương tự với cái tab mình vừa tìm hiểu rồi, nên mình sẽ bỏ qua cái tab này. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu cái tính năng Send List Size này ha. Thì đây là một cái tính năng khá là hữu ích khi mà chúng ta có một cái file audio dài như thế này. Mình ví dụ đây ha. Ví dụ chúng ta có một cái file audio hoàn chỉnh như thế này, và chúng ta có một cái file Excel để chúng ta lưu những cái phân cảnh như thế này. Rồi với thứ tự là từ 1 cho đến hết này. Mỗi cái hàng như thế này ấy, là một cái phần lời thoại đó các bạn. Thì cái phần lời thoại này ấy, để mình dùng ấy, để mình tạo ra cái phần voice đấy bạn. Cái file voice này mình nhập vào trong cái dự án CapCut này ha. Thì nhiệm vụ bây giờ của mình ấy, thì mình đồng bộ giữa cái phần minh họa, mỗi cái phần minh họa như thế này mình sẽ đồng bộ với một cái phân cảnh này. Rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành ha. Đầu tiên các bạn tắt dự án CapCut đi này. Sau đó mình sẽ chọn những cái dự án mà mình muốn áp dụng. Ở đây mình chọn 2 dự án thôi ha. Rồi sau đó các bạn nhập cái file Send List Size vào này. Ở đây mình chọn là đây, import cái file Excel vào ha. Các bạn chú ý là cái file Excel của mình ấy, nó sẽ có định dạng như thế này. Thứ nhất là cái cột số thứ tự này các bạn. Thứ hai là cái cột vocal, hoặc là các bạn có thể đặt tên là send list cũng được ha các bạn. Nếu mà các bạn chưa rõ về định dạng ấy, thì các bạn có thể bấm vào nút chấm hỏi này.
các bạn đọc về định dạng của nó, rồi hoặc là các bạn có thể download cái file mẫu về để các bạn sử dụng ha. Rồi sau khi mà các bạn nhập cái file Excel vào rồi này thì nó sẽ hiện ra cái màn hình như thế này. Đấy, thì mỗi cái phân cảnh như thế này các bạn sẽ cần khớp với một cái phần minh họa ha. Rồi bây giờ mình sẽ bấm run thôi ha. Thì ở cái lần run đầu tiên ấy, các bạn, cái tool nó sẽ hỏi các bạn là muốn download model hay không, thì các bạn nhớ đồng ý ha. Thì ở đây mình đã download rồi, nó sẽ không hỏi lại nữa. Rồi mình sẽ bấm run, đợi một chút. Thì ở cái tác vụ này nó sẽ hơi nặng một xíu các bạn, bởi vì các bạn không cung cấp cho nó cái phần thumbnail nên nó sẽ cần trích xuất cái phần thumbnail ra, sau đó nó sẽ khớp từng cái phần lời thoại này với từng cái phần minh họa, nên nó sẽ hơi lâu một xíu hết các bạn. Rồi sau một lúc ấy thì nó đã hoàn tất rồi các bạn. Thì lúc này các bạn có thể bấm nút Bạn muốn ghi nhớ này lâu hơn, hãy thử học bằng phương pháp Feynman. Nguyên tắc rất đơn giản. Rồi mình sẽ mở Rosette CapCut lên ha. Đây các bạn thấy không? Thì lúc này nó sẽ đồng bộ theo cái file Excel của các bạn này. Thì ở đây do nó ở đây là cái phần đây là cái file SVT thôi các bạn, nên nó sẽ không đồng bộ giống đâu. Ở đây nó đồng bộ luôn đó các bạn. Thì do là cái lúc mà mình chạy tool mình cũng đã tích vào cái phần là tạo cái caption trong project này. Đấy, có nghĩa là khi mà nó làm xong nó tạo cái phần phụ đề và nó import cái phụ đề vào trong cái dự án luôn, và nó sẽ xóa cái phụ đề cũ đi. Nên các bạn thấy là trong cái dự án ấy nó sẽ xuất hiện cái phần phụ đề mới này các bạn. Đấy, nó sẽ khớp luôn ha các bạn. Thì cái tính năng Select Size này được ứng dụng trong cái trường hợp là các bạn có một đoạn audio dài rồi, thì các bạn có một cái file Excel, thì mỗi file Excel chứa một cái phân cảnh, và các bạn muốn đồng bộ cái phần minh họa của mình theo file Excel thì các bạn ứng dụng vào trường hợp này ha. Thì vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu 4 cái tính năng của cái tính năng đồng bộ video. Trong cái video tiếp theo ấy, mình và các bạn sẽ cùng nhau tìm hiểu cái tính năng thêm hiệu ứng tự động lên hàng loạt những project ha. Nếu mà các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình nút like cũng như là đăng ký kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình ha. Nếu mà các bạn có nhu cầu sử dụng ứng dụng, các bạn có thể truy cập vào CapCutPilot.com. Sau đó các bạn bấm vào nút tải xuống này, download ứng dụng và các bạn dùng thử trong 5 ngày các bạn.